Như vậy là một nửa chặng đường mùa giải MotoGP 2025 cũng đã trôi qua. Chúng ta ngập tràn tin tức về Marc Marquez, chúng ta ngập tràn tin tức về Ducati, chúng ta ngập tràn tin tức về những đốm sáng có thể thách thức Ducati, chẳng hạn như là Marco Bezzecchi hay là Johann Zarco. Johann Zarco nói bây giờ thì có vẻ hơi sớm, nhưng mà đó cũng là một điểm sáng trong hành trình nửa mùa giải của 2025 tính đến thời điểm này. Nhưng mà tự chung lại thì chúng ta chỉ biết nói về Ducati, Marc Marquez, rồi chúng ta nói về cuộc khủng hoảng của Francesco Bagnaia. Nhưng mà ở phía dưới chúng ta thấy có một cuộc chiến mà rất nhiều người đã đặt một cái tên khá là hài hước và mỹ miều, đó là Japanese Cup, Cúp Nhật Bản giữa Honda và Yamaha. Mùa giải 2024 là một mùa giải cực kỳ thảm họa với hai hãng xe Nhật Bản này. Hai hãng xe từng tắm mình trong vinh quang của quá khứ, từng là động lực thúc đẩy MotoGP trong những năm về trước, giờ đây trở thành những kẻ lót đường đầy thảm thương, đầy bi tráng. Nhưng mà những nhà sản xuất của Nhật Bản, Honda và Yamaha cũng đã rũ bùng đứng dậy, mặc dù là chưa sáng lòa thôi, nhưng mà họ cũng đã thực hiện rất là nhiều biện pháp để mà tự cứu vớt bản thân mình ra khỏi vũng bùn mà họ đã tự đưa bản thân mình vào. Rất là khó để mà chúng ta lý giải cho sự đi xuống của Honda và Yamaha. Có thể là kỹ thuật, có thể là kinh tế, có thể là một lý do nào đó mà chúng ta cần một bài phân tích thật là sâu sắc để mà hiểu được vấn đề của hai hãng xe này. Nhưng mà tự chung lại thì anh em cũng có thể thấy là Honda và Yamaha dường như là, không phải là dường như nữa, mà đã quá chậm chân trong cuộc đua khí động học với những hãng xe châu Âu, cụ thể là Ducati. Ngay cả những hãng xe châu Âu khác như là KTM hay là Aprilia cũng cảm thấy rát mặt với sự phát triển khí động học của Ducati. Nhưng mà dù sao đi nữa thì họ cũng đã nhận ra được lỗi lầm của mình. Họ đã nhận ra là họ đã đi sai đường. Khi mà đối thủ của mình xài cái gì thì mình cứ xài cái đó, thì lúc đó mọi chuyện sẽ dần dần tốt đẹp hơn và mọi chuyện cũng sẽ dễ chịu hơn. Không ai mà cứ đứng ở cuối bảng hoài, không ai mà thi đấu cứ ngoài top 10 hoài. Tiền bạc đổ vô dự án MotoGP của Honda và Yamaha không biết bao nhiêu, nhưng mà dĩ nhiên không có ai muốn nhìn thấy một cái kết quả bi thương và đau đớn như vậy cả. Honda và Yamaha xếp chót bảng năm ngoái và đã hình thành nên Cúp Nhật Bản như anh em hay bàn luận trôn nhau ở trên mạng đó. Sau nửa mùa giải năm nay thì mình thấy là Honda và Yamaha đều có những bước tiến khá lớn so với mùa giải năm ngoái. Nếu mà chúng ta so sánh số điểm của Honda và Yamaha so với mùa giải năm ngoái thì chúng ta thấy năm nay họ đã giành được nhiều điểm số hơn, họ cũng có kết quả tốt hơn, và cái số điểm mà họ thu được ở mỗi chặng đua thì cũng tích cực hơn, nhiều hơn, và vị trí trung bình của họ sau nửa mùa giải là tốt hơn. Điều đó cho thấy là những nỗ lực của họ trong một năm vừa qua mang đến kết quả, cho dù là chưa phải nhảy vọt, chưa phải đứng dậy sáng loà, nhưng mà tự chung lại thì đây cũng là một điều gì đó nở mày nở mặt cho cả Honda và Yamaha. Ví dụ như là mình lấy Honda đi, thì sau nửa mùa giải 2024 thì Honda chỉ có được 33 điểm thôi, nhưng mà bây giờ thì họ đã có tới 147 điểm. Thành tích tốt nhất sau nửa mùa giải 2024 là vị trí thứ 11. Nhưng mà năm nay anh em cũng biết rồi, Johann Zarco đã chiến thắng ở Le Mans, và ngay cả trời khô ở GP nước Anh một tuần sau đó thì Johann Zarco vẫn về đích ở vị trí thứ hai. Số điểm mà họ thu được ở mỗi chặng là lên tới 12,25 so với 2,75 nửa mùa giải năm ngoái. Anh em thấy rất là tích cực đúng không?
Còn đối với Yamaha, năm ngoái sau nửa mùa giải họ giành được 62 điểm. Nhưng mà năm nay thì sau nửa mùa giải họ đã có 133 điểm. Rồi thành tích tốt nhất của Yamaha mùa giải năm nay là vị thứ hai của Fabio Quartararo ở chặng GP Tây Ban Nha. Nếu như mà không gặp sự cố về thiết bị điều chỉnh độ cao thì Quartararo đã có chiến thắng đầu tiên của mùa giải này rồi ở GP nước Anh đó anh em. Và vị trí năm ngoái tốt nhất của Yamaha nửa mùa giải năm ngoái thôi nha anh em, đó là vị trí thứ 7. Năm ngoái thì mỗi chặng Yamaha giành được 5,2 điểm, nhưng mà năm nay mỗi chặng họ giành được 11,08 điểm. Và vị trí trung bình là vị trí thứ 8 so với vị trí thứ 12 nửa mùa giải năm ngoái. Năm nay thì thành tích của Yamaha anh em thấy là Quartararo đã có 4 lần giành pole liên tiếp. Trong khi đó thì Honda thì có chiến thắng và có podium của Johann Zarco. Rồi bây giờ thực sự thì mùa 2025 và mùa 2026 để mà Honda và Yamaha có thể là giành chiến thắng đều đặn đã nha, giành chiến thắng rồi sau đó là giành chiến thắng đều đặn hoặc là podium đều đặn và sau đó thì thách thức chức vô địch của Ducati điều này gần như là rất khó. Chắc chắn là Honda và Yamaha sẽ có chiến thắng, nhưng mà chỉ là những điểm sáng thôi chứ không phải là đều đặn như là Ducati. Ducati thì tuần nào cũng là podium và chiến thắng đều như vắt chanh. Nhưng mà câu chuyện của Yamaha và Honda là câu chuyện hoàn toàn khác. Mùa 2025 và mùa 2026 sẽ là mùa giải nền tảng, mùa giải bước đệm để mà họ hướng về mùa giải 2027 khi mà những quy định kỹ thuật mới được áp dụng thì lúc đó mọi thứ sẽ dễ thở hơn, mọi thứ sẽ bắt đầu lại từ đầu và họ sẽ tràn trề cơ hội, tràn trề niềm tin và hy vọng để quay trở về vinh quang. Trong khi đó thì Yamaha đã thực hiện rất là nhiều biện pháp mạnh mẽ, chẳng hạn như là phát triển động cơ V4 này, rồi thêm đội vệ tinh này, rồi sau đó thì thuê Max Bartolini, cánh tay phải của Gigi Dall'Igna về làm việc này, và sau đó thì tái cấu trúc lại bộ máy hoạt động của mình. Lin Jarvis thì cũng đã nghỉ hưu rồi, bây giờ nhường lại cho lớp trẻ, họ có cách làm việc năng động hơn, khỏe khoắn hơn, trẻ trung hơn, sôi nổi hơn và thông tin được luân chuyển nhanh hơn. Rồi bây giờ họ còn chiêu mộ thêm cả Toprak Razgatlioglu nữa. Xin lỗi anh em, cái tên khó đọc quá. Toprak Razgatlioglu, được chưa? Thì đây là những cái động thái mà mình thấy là họ đã rất là mạnh mẽ trong 1 năm rưỡi vừa qua. Fabio Quartararo cũng đã được gia hạn, nhưng mà hiện tại thì anh cảm thấy như là Yamaha đang quá chậm trong việc bám đuổi các đối thủ châu Âu. Còn về phía Honda thì họ cũng rất là mạnh mẽ trong việc là kéo người của đối thủ về làm kiến trúc sư trưởng. Thì chúng ta có là Alberto Albesiano này, họ thuê Alex Espargaro để về làm test rider này, và bây giờ thì họ đang chuẩn bị là ký hợp đồng với Kurt Trief. Kurt Trief là kiến trúc sư cỗ máy MotoGP nhanh nhất, đó là cỗ máy trên chiếc KTM RC16 đó. Rồi họ nhăm nhe thuê cả Jorge Martin, nhưng mà phi vụ này không thành công. Họ cũng có một cái dàn tay đua khá là ổn định, Johann Zarco này, giàu kinh nghiệm này, Nakagami thì làm test rider này, rồi có Juan Mir và Luca Marini thì cũng đã được gia hạn hợp đồng tới hết 2026. Dù sao đi nữa thì điều quan trọng nhất vẫn là con người. Tiền thì Honda không có thiếu, nhưng mà họ thiếu những con người, những cá nhân với khả năng tổ chức, khả năng kỹ thuật kiệt xuất để mà đưa dự án MotoGP trở về với đỉnh cao danh vọng. Như vậy anh em thấy là qua video này, Honda và Yamaha đã có những bước tiến so với mùa giải 2024, nhưng mà những bước tiến này cũng chỉ là tốt hơn so với mùa giải năm ngoái thôi.
vẫn còn một chặng đường rất dài để mà bắt kịp với những hãng xe châu Âu và đưa hai hãng xe Nhật Bản này trở về với con đường vinh quang như trước kia. Anh em thấy Honda và Yamaha ở mùa giải năm nay như thế nào và anh em ấn tượng nhất với hai hãng xe này điều gì? Thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha.